làm cho động cơ được bền bỉ, chống ô nhiễm môi trường. Bạn sử dụng gì cho động cơ xe của bạn? Tân sử dụng Penrite. Hãy vào công ty Lợi Đức để mua Penrite nhanh đi nhé. Lợi Đức, công ty phân phối dầu nhớt ngoại nhập hàng đầu Việt Nam. Hai các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror trong chương trình kể chuyện ma của Tân ngày hôm nay nha. Câu chuyện ngày hôm nay là một câu chuyện Tân nhớ lại là do một cái bạn fan bạn gửi đến Tân một cái câu hỏi. Cái câu hỏi này nó làm cho Tân suy nghĩ, đáng lẽ ra Tân phải giải thích nó trong cái phần tâm sự, nhưng mà nó liên quan đến một cái câu chuyện mà bỗng nhiên Tân nhớ, và nó giúp cho bạn đó hiểu ra một phần nào, hoặc là những bạn có suy nghĩ giống như vậy, hiểu ra một cái phần nào đó về tính con người và cuộc sống nó như thế nào. Thì cái câu chuyện nó là như vậy. Đầu tiên là mình nói đến câu hỏi của bạn đó. Thì bạn đó có hỏi Tân á, là anh ơi, anh là một người kể chuyện hiện đại đi đến những cái hướng tương lai nó đẹp, và anh là người nhìn nhận mọi sự vật và nó mang tính chất phát triển của công nghệ hiện đại, mặc dù là kể chuyện tâm linh. Vậy thì tại sao những cái chuyện nó liên quan đến chuyện mà phá thai, hay là những cái chuyện mà ăn cơm trước kẽn để rồi mang thai, rồi những cái chuyện mà nó liên quan đến một đứa bé mà chưa chào đời hoặc chào đời đã mất á, do cái sự vô trách nhiệm của cha mẹ, thì anh có vẻ phản đối, trong khi hiện tại bây giờ đó là y học người ta cũng chấp nhận cái chuyện phá thai khi mà cái thai đó chỉ mới có 2 tháng tuổi, dưới 2 tháng tuổi họ chấp nhận họ phá thai. Đó là quyền người mẹ có giữ lại không giữ lại. Thì trên một phương diện nào đó về y học, về con người, về pháp luật thì người ta cho phép. Thì tại sao anh lại khuyên rằng là nên giữ đứa con mà không nên phá? Thì lỡ như giữ đứa con, người phụ nữ đó không thể nuôi con một mình, hoặc là người đàn ông đó vô trách nhiệm thì sao? Thì cái câu hỏi này khi Tân nói ra thì có lẽ các bạn cũng hiểu rằng là bạn này là một người phụ nữ đang trong giai đoạn suy nghĩ nó còn non, còn trẻ. Bạn là một người hiện đại, nhưng mà hiện đại chưa có đúng, cho nên là bạn mới đặt câu hỏi như vậy. Thì Tân thấy tính chất nghiêm trọng của câu hỏi, cho nên là Tân mới kể một câu chuyện ngày hôm nay. Giữa nam và nữ nó có một cái nhu cầu, đó là nhu cầu gọi là ve vãn, nhu cầu về dục vọng, đó là nhu cầu của nam và nữ. Cái chuyện đó là chuyện chúng ta không thể nào mà tránh khỏi, và chuyện duy trì nòi giống là chuyện mà con người ta cũng như là nhiều loài động vật khác nó vẫn làm. Nhưng mà có những cái chúng ta phải đặt cái câu hỏi hoặc là câu trả lời từ người thứ ba, đó là từ cái người mà do các bạn tạo ra, là một sinh linh nhỏ bé mà các bạn bỏ đi khi mà các bạn chưa có đủ cái tinh thần để làm cha làm mẹ. Thì đây là câu chuyện mà Tân kể các bạn, một câu chuyện rất là hiện đại, nó không liên quan với thời ngày xưa. Câu chuyện này nó liên quan đến một người làm nghề là phi công. Thì các bạn biết á, phi công là một trong những ngành nghề mà lương rất là cao, một cái ngành nghề mà phải nói là nhiều cô gái hướng tới. Phi công có thể bay được khắp các nơi, phi công quốc tế là bay được coi như là hết cả thế giới, và họ luôn ở những khách sạn phải nói rằng là cao cấp. Họ tận hưởng những cái gì mà tốt nhất trong suốt quãng đời làm việc của họ. Nói chung là sang trọng nhất là họ đều có trong đó hết, vì đây là một cái ngành nghề mà được trả lương rất là cao. Thì khi mà nói đến đây thì chắc các bạn cũng biết cái ngành nghề này rồi ha. Nếu như một người phi công, một người đàn ông mà lịch lãm, có nhiều tiền, đi được khắp nơi trên thế giới, ở những nơi sang trọng, thì họ luôn có nhiều cô gái ở các nơi. Cũng như mà bạn nữ đó nói, con người mà có nhu cầu về dục vọng thì đàn ông cũng có. Mà khi đàn ông đã có quyền lực, có tiền, có thể đi được bất cứ nơi đâu mà không chịu sự gò bó của người phụ nữ đơn thuần, thì chắc chắn họ sẽ có những tình nhân ở khắp nơi.
Mà cái người phi công trong câu chuyện của Tân đó là một người giữ gìn cái việc mà trong quá trình quan hệ rất là kỹ. Họ luôn có sự bảo vệ cái vấn đề không để lại nòi giống tới người phụ nữ mà họ quen. Và cái đối tượng người phi công này tìm á cũng là những người con gái có suy nghĩ giống như họ, là tình một đêm. Chứ họ không có kiểu mà họ suy nghĩ rằng là họ tìm một người phụ nữ của gia đình. Đến khi nào họ cảm thấy sẵn sàng, họ cảm thấy những thú vui của họ đã ok rồi, đã quá nhiều rồi, thì họ mới tìm một người phụ nữ phù hợp để lấy làm vợ và sinh con và rồi duy trì nòi giống. Thì các bạn nghe câu chuyện đến đây các bạn cũng thấy đó là sự đồng tình của nam và lẫn nữ. Những người mà anh này quen ở các nơi trên toàn thế giới là những người cũng có suy nghĩ giống anh này. Vui chơi cho biết rồi thôi, chứ không có đi sâu vấn nặng về yêu đương. Thậm chí tình yêu không có. Nó chỉ có đơn thuần là bản năng con người thôi, chứ không có duy trì về nòi giống hay là quyết định lấy nhau hay là suy nghĩ chuyện xa hơn. Và cuộc sống đó là cuộc sống có sự đồng thuận giữa nam và cả nữ. Rồi một ngày, cái anh phi công trong câu chuyện của mình tự nhiên ảnh nghe được một cái tin là một cái cô gái đó ở trong quốc gia của ảnh, có nghĩa là nơi cái hãng bay của ảnh đó. Thì mỗi quốc gia nó đều có hãng bay của quốc gia đó. Ví dụ như Việt Nam có Vietnam Airlines, Thái Lan có Thái Airways đó, Malaysia là Malaysia Air, là hãng bay của quốc gia đó. Thì anh nói bay trong cái hãng của nước ảnh, thì ảnh ở quốc gia đó thường xuyên. Mặc dù đi các nước nhiều nhưng mà ở quốc gia mình vẫn là thường xuyên. Thì cô đó thông báo rằng là cô đã có thai. Thì cái anh phi công này ảnh ngay lập tức anh đi gặp cái cô đó và anh nói rằng là phá thôi, bây giờ y học phát triển mà, đồng tình thì phá thôi, chứ anh với em đến với nhau cũng đâu có yêu đương gì với nhau đâu, và em cũng hiểu điều đó mà, đúng không? Thì cái cô kia nói đúng, nhưng mà trên trách nhiệm nào đó thì cổ vẫn báo cho anh này một cái tin là như vậy, rồi sau đó là đi phá. Thì khi mà phá đó thì đường ai nấy đi. Anh này cũng rảnh nợ và cô kia cũng khỏe, lỡ sau này có người yêu thật lòng hay là xây dựng gia đình thì cũng không sao hết. Nhưng mà rồi có một sự việc, chỉ 3 tháng sau khi mà phá cái thai đó thì cái anh phi công này anh cảm thấy cơ thể của anh mệt mỏi. Anh thường xuyên mệt mỏi và anh thường xuyên bị nhức mỏi ở hai vai. Anh cảm giác như mình bị trì, bị nặng dữ lắm. Anh khó chịu lắm. Dù uống thuốc giảm đau cách mấy cũng không được. Mà thấu từ trong xương, trong tủy, anh rất là khó chịu. Anh không biết tại sao. Mà phi công thì là đi làm chuyện đó, cái gì cũng là hiện đại, cái gì cũng là khoa học, cái gì cũng là phát triển hết. Ảnh không nghĩ đến tâm linh. Mà cái quốc gia của ảnh cũng không phải là quốc gia suy nghĩ đến chuyện tâm linh. Bất cứ cái gì ảnh cũng sẽ nghĩ đến chuyện khoa học và bác sĩ. Bác sĩ nói là do ảnh gánh công việc quá nhiều, ảnh bay quá nhiều giờ trong tháng đó, cho nên là ảnh mệt. Cộng với một số cái vùng miền khi mà ảnh đặt chân tới, cái khí hậu nó không có phù hợp. Người Việt Nam mình gọi là trúng gió đó, nhiễm lạnh đó, nó không phù hợp, cho nên là ảnh mới bị như vậy. Uống một ít thuốc giảm đau và tăng cường vitamin thì sẽ hết. Và anh nghe vậy anh uống nhưng mà không hết, không bao giờ hết. Rồi bắt đầu anh thấy đầu anh nhức nhói kinh khủng, không hiểu lý do tại sao mình bị nhức. Mà cứ hễ những cái lúc nào mà mình ăn những cái món ăn á, như là kem, như là kẹo, một viên kẹo chơi thôi là mình cũng có cảm giác giống như là mình bị ai đó móc trong họng mình, móc ra, phải nhả ra đó, không hiểu lý do tại sao lại như vậy. Thì anh nghĩ rằng là mình bị ói mửa bình thường vậy thôi, đó là do mình, cơ thể mình đang bệnh mà. Anh lại đi khám bác sĩ, bác sĩ lại nội soi, làm đủ thứ hết. Tại đây mình Tân đang kể một câu chuyện hiện đại, đúng như ý cái câu hỏi mà bạn hỏi, cho nên Tân nói bạn về khoa học kỹ thuật thôi, móc nội soi này kia các kiểu. Bác sĩ nói là không bị gì hết, bao tử có một chút xíu dịch nhẹ, giống như là bị đầy hơi, rồi lại cho thuốc uống thuốc là không hết. Bắt đầu từ từ cái lòng bàn chân lạnh, lòng bàn chân lúc nào cũng lạnh hết, mang vớ hay làm bất cứ cái gì nó cũng lạnh ngắt, không hiểu lý do tại sao lại như vậy. Rồi lại đi khám bác sĩ, bác sĩ lại nói đủ thứ chuyện khác là không hết. Và có một ngày anh ấy nghe được tiếng cười, tiếng nói chuyện, tiếng cười giỡn trong nhà của mình. Anh nghe tiếng con nít
Thì bắt đầu ảnh cảm thấy rợn, ảnh sợ, nhưng mà ảnh không nghĩ đó là ma. Tại nhà ảnh ở rất là lâu rồi, mà nhà hiện đại, nhà có camera rồi các kiểu, thì không thể nào có con nít ở đâu mà nó vô. Phi công ta giàu lắm, đặc biệt là phi công châu Âu rồi là người ta giàu dữ dội lắm. Thì ảnh cứ để cái sự việc đó nó cứ xảy ra trong người của ảnh từ ngày này qua ngày khác, từ tháng này qua tháng khác. Bắt đầu ảnh mất tập trung dần, ảnh mệt mỏi dần. Thì một cái ngày nọ ảnh không có đủ sức để mà ảnh lái máy bay, cho nên là cái công ty của ảnh mới cho ảnh nghỉ là trong vòng 1 tuần lễ để đi du lịch, đi relax. Có những người ta bị bệnh stress, bị bệnh về công việc, mặc dù lương người ta rất là cao, nhưng mà ta bị cái công ty cho đài thọ đi du lịch. Thì ảnh chọn một cái vùng đất là Indo, là một khu vực của Đông Nam Á. Ảnh qua đó ảnh chơi. Thì Indo bạn biết rồi, nó có Bali, là nơi nghỉ dưỡng rất là đã. Thì ảnh đi qua đó. Mà khi qua đó thì bắt đầu là ảnh vô tình ảnh đi chơi thôi. Ảnh đi chơi rồi ảnh đi chơi này kia, chụp hình chùa chiền, những cái cảnh đẹp ảnh post trên Facebook thôi. Thì có một cái ông ở trong chùa. Ông này là cái người mà đi dịch quẻ đó. Những ai mà đi xin xăm đó, xin xăm mà quẻ này kia, xong lòi ra cái xăm thượng này, xăm nó hay có chữ đó, thì đưa cho cái ông đó hay ngồi trước đình, hay cái bà nào đó, bà sẽ lấy cái xăm đó ra bà đọc, rồi bà dịch cho bạn biết là cái quẻ đó nói về cái gì. Thí dụ bạn hỏi về tình duyên gia đạo thì họ sẽ giải thích là tình duyên gia đạo thì cái quẻ này nó sẽ nói về cái gì. Còn nếu mà bạn nói về công việc thì cái quẻ đó cũng là cái quẻ đó luôn, nhưng mà lại nói về cái gì mà nó ý nghĩa nó khác nha. Bạn xin cái gì ý nghĩa nó khác, mặc dù là cùng một quẻ, cùng một bài văn. Đó thì ông này ông hỏi, thì cái ông phi công ông hỏi, thì cái ông mà dịch quẻ mới nói rằng là cậu xin cái gì. Thì lúc này cái ông phi công nó xin sức khỏe, tôi đang xin về sức khỏe. Thì cái ông dịch quẻ mới mở ra ông coi, ông mới nói là quẻ này là quẻ rất là xấu, hạ. Cơ thể của ông là không còn do ông chi phối nữa, là do có một cái tiểu linh nhi ở trên người ông, ở trên vai ông. Thì cái ông phi công mới hỏi tiểu linh nhi là cái gì? Là một đứa bé. Đứa bé này nó oán hận, nó tức giận, nó không tên không tuổi, không ai dạy dỗ nó hết. Nó bám trên người của ông vì ông với nó có chung huyết thống, cho nên nó muốn đòi lại những gì mà ông đã lấy của nó, là cái mạng của nó. Thì khi nói đến đây ông hoảng hồn bạn. Ông phi công này ông hoảng hồn. Ông chửi bới ngay tại cái đình đó luôn. Ông chửi ngay tại đình đó luôn. Ông đòi kiện cái ông mà coi quẻ luôn. Ông nói là chuyện sằng bậy, mê tín dị đoan, tầm phào ba láp. Thì ông mới đi về khách sạn của ông mới gác ke tay lên trán, ông suy nghĩ. Ông đâu có làm gì để mà có con đâu, đúng không? Ông đâu làm gì để mà có con. Ông chưa đẻ đứa con nào hết, thì làm sao mà có chuyện đó. Nhưng mà trong lòng của ông cũng thấy nghi, cũng thấy nghi. Cho nên ông gọi cái đêm hôm đó, ông tìm lại số điện thoại của những người mà trong cái cuộc đời không đến giờ đó, cái người mà ông gần gũi. Thì cũng may mắn ông cũng gần gũi, cũng không có nhiều lắm. Ông gọi, thì ông gọi hết luôn. Đó, thì đầu tiên là không có ai hết. Rồi cuối cùng mới gọi những người ở trong cái quốc gia của ông, là nơi mà ông sống. Thì gọi ngay cái bà đó, cái bà mà ông kêu đi phá thai đó. Thì bà mới nói rằng là anh quên giữa tôi với anh đã từng có đứa bé, mà 2 tháng thì phá rồi, mà tại sao hôm nay anh gọi. Đó, ông mới nói là 2 tháng là phá rồi, chứ cô không sinh nó ra đúng không. Thì cô nói đúng, tôi không có sinh ra đó, nhưng mà gặp nè, dạo gần đây tôi cũng gặp nhiều chuyện kỳ lạ lắm, anh có gặp giống tôi không. Thì khi mà ông này ông kể ra cái sức khỏe của ổng, cũng như những tình trạng ổng gặp đó, thì lúc này là bà kia cũng bị y chang vậy. Thậm chí bà kia còn thấy được bóng con nít luôn, thấy được mặt mũi trong mơ luôn. Thì trước cái sự việc đó thì hôm sau đó, ông phi công này vòng lại cái đình đó ở bên Indo để mà gặp cái ông xin quẻ, để mà xin lỗi. Đầu tiên là xin lỗi, kế tiếp là hỏi cái cách nào để giải quyết. Đó, thì cái ông kia ông không có trách, cái ông lấy quẻ ông không có trách. Ông nói là tất nhiên rồi, ông là người nước ngoài, ông không có hiểu về phong tục của người Hoa cũng như là người châu Á. Tôi ở đây nhiều rồi, tôi thấy nhiều cái còn ghê hơn vậy nữa. Đó, tôi thấy đứa bé đang ngồi trên người của ông
nhưng mà vì ông không thấy. Bây giờ tôi nói thử coi đúng không nha. Ông đang rất là đau cái vai bên trái. Thì lúc khi mà nói xong ông phi công nói đúng, tôi đang bị đau vai bên trái vì nó đang ngồi bên trái. Đó, tay nó để trên đầu của ông, cho nên trên đầu ông thử gõ 2 cái, ông thấy nó tê không? Tê đúng không? Đó, nó đang ngồi trên người. Thì để trừ á thì phải có cả ba lẫn mẹ của nó ở đây. Đó, thì bây giờ cái ông phi công đó, ông mới đi về, ông book một cái vé máy bay cho cái bà người yêu đó đó qua bên đây, và cả hai cùng lên cái đình đó. Thì ông giải thích, ông kể hết toàn bộ những cái gì xảy ra mà khi những ngày qua ông gặp, mà cái ông trong đình đó nói với ông phi công á, ông phi công nó nói lại bà người yêu hết tất cả mọi thứ. Thì lên trên đó thử, thì khi lên trên đó đó là họ dẫn vô một cái buồng ở bên trong, có nghĩa ở ngoài là chánh điện, bạn xin xăm ngoài hết đi, nhưng mà khi có chuyện gì mà bí mật đó là dẫn vô bên trong. Thì khi mà dẫn vô bên trong á là đóng cái rèm lại, ở trong nó chỉ có đèn đỏ thôi. Thì lúc này là ở trong đó có một cái người thầy đó, người thầy đó mới nói với hai cái người này mà nói tiếng Anh luôn nha. Thầy không phải là về tâm linh đó, không phải thầy nào người ta cũng bị quê mùa hay là người ta không hiểu. Có những người thầy bây giờ rất là phát triển, nói tiếng Anh cực kỳ giỏi, thậm chí biết 2-3 thứ tiếng. Thầy Pháp bây giờ không như ngày xưa đâu, người ta học lên rất là cao, để người ta học vị lên, ta đọc những cuốn sách bí ẩn của các nước khác để mà người ta nghiên cứu. Thì người thầy nói tiếng Anh luôn đó, mới ngồi ở ngay cái bục á. Thì hai cái người này mới quỳ mà không phải mình gọi là quỳ gối đâu, ta gọi là giống như quỳ trên một cái miếng mà bạn hay quỳ bạn xá trong chùa đó, cái miếng gối á. Thì ngồi trên đó. Thì lúc này là cái ông thầy mới kêu là hai người bắt đầu đụng vô trên một cái miếng gỗ. Đụng miếng gỗ, khi đụng vô miếng gỗ đó là ông gõ 3 cái vào tay là đứa trẻ nó hiện ra. Nó hiện ra ngay kế bên luôn, và cả hai đều hết hồn. Thì ông nói bình tĩnh, không gì hết hồn hết, nó là con của hai người, không gì hết hồn hết. Thì bây giờ hai người đặt tên cho nó đi. Đặt tên nó phải lấy họ của cha và lấy cái gọi cái tên đệm á, nếu mà có gọi là cái gì chứ giống như là cái tên đệm á, ví dụ như Trần Văn gì đó, phải có chữ phải Trần Văn đó thì nó mới chịu. Mà nó thí dụ vậy. Thì khi mà đặt tên rồi xong hết á là cái vị thầy đó mới đốt cái áo, đốt ngay trước mặt hai vợ chồng nó luôn, đốt xuống, bắt đầu khai khẩu. Có nghĩa là lúc đó mới gọi được tên của nó, tên của đứa bé nó mới có tên. Thì ba mẹ nó đặt cho nó rồi đó mới có tên, có quần có áo đàng hoàng, cho ăn uống, là mới khai khẩu nó để nó nói. Mới hỏi nó là nó muốn gì đó. Nó mới hỏi ba mẹ nó là tại sao giết nó, tại sao lại giết nó. Thì ông bà mới nói là ông bà không phải là vợ chồng của nhau đó, chỉ đến với nhau như vậy thôi. Thì đây là một trong những cái sự cố, người nước ngoài nó dùng là từ sự cố, cho nên mới vậy thì phải phá. Thì trên cái mặt về nhân quyền, về mặt y học, về mặt pháp luật thì nó không có lỗi. Tại đơn giản đây là cái quyền người phụ nữ, và quyền người đàn ông người ta không đủ trách nhiệm, ta nuôi đứa con thì thôi đó. Nhưng mà cái vô trách nhiệm về tâm linh đó, là cái đó giống như giết người vậy các bạn. Cái này nó cũng là máu mủ mà. Xong đặt tên cho nó, xong mua quần mua áo cho nó. Thì người nước ngoài người ta không làm cái chuyện đó. Đó là lý do mà rất là nhiều những căn nhà ở nước ngoài, những căn nhà cổ, đặc biệt những cái vùng quê nước ngoài, bạn mua nhà ở đó, thường xuyên nghe tiếng con nít cười giỡn trên gác. Tại vì họ không có cái như người châu Á mình, họ không người Đông Nam Á mình, họ chú trọng cái việc sinh con đẻ cái lắm. Không có cái chuyện mà vui vẻ rồi thôi đó. Cái sự đồng thuận, người phi công và cái người bạn gái là hai người đều có một cái suy nghĩ là không muốn dính dáng gì với nhau, chỉ là một đêm vui vẻ thôi. Nhưng mà vấn đề là sự cố sinh ra đó, đối với người châu Á đó là duyên phận, đó là con trời cho, nhưng mà đem đi giết, đem đi phá nó. Bây giờ thân xác nó bị quăng, bị hủy đâu biết. Cho nên là cái người thầy đó phải làm một cái hình nhân, viết tên nó trên đó, rồi kêu nó nhập vào trong đó đó, và để nó lại ở cái đình đó để mà tu tập. Mặc dầu nó không phải là người Đông Nam Á hay châu Á, nhưng mà cái duyên phận của nó có liên quan cái đình này, cho nên để lại. Còn hai vợ chồng đó, còn hai người yêu nhau với vợ chồng nữa, ông phi công với bà người yêu đó đi về.
đi về, và từ đó không có chuyện gì xảy ra. Chỉ có một chuyện duy nhất là ông thay đổi cái cuộc sống của ông. Ông không có dám bậy bạ nữa. Ông không dám bậy bạ nữa. Tại vì cái người thầy đó cũng nói luôn, nếu như còn như vậy nữa, nếu mà còn những trường hợp giống vậy nữa, có những đứa trẻ nó không có ngoan giống vậy đâu. Cái tánh khí của mỗi đứa nó khác nhau. Tại vì mỗi người mẹ nó khác nhau mà. Tại vì mỗi người con gái khác nhau mà. Mặc dù là cùng một huyết thống người cha, mà ổng đi khắp nơi mỗi người ổng gieo một chút thì sao? Nó không, tính khí mỗi người khác nhau. Lỡ đứa trẻ nó dữ là hại cho lên đường luôn. Thì ông phi công nó từ giây phút đó trở về hoàn toàn sức khỏe bình thường, và bắt đầu sống một cuộc đời gọi là không có cái kiểu mà ăn chơi sa đọa như vậy nữa. Và một người châu Âu mà theo đạo Phật, Tân gặp được người này á ở trong cái chùa ở Việt Nam mình, mà ổng một trong những cái người Phật tử nha, đi cúng để mà cầu siêu cho những linh hồn trẻ em mà bị chết oan hoặc là bị cha mẹ bỏ đó, ở một cái góc đa góc đình đó. Thì ổng đi làm Phật sự giống vậy, mà là người nước ngoài. Ổng kể về câu chuyện của chính ổng, mà ổng cũng là một trong những người tạo ra một cái sinh linh mà ổng bỏ nó. Đó là câu chuyện mà Tân đã từng nghe, Tân đã từng chứng kiến, và Tân đã từng thấy một cái người nước ngoài họ kể lại cho mình. Và họ là người chưa bao giờ tin vào chuyện tâm linh, mà bây giờ họ phải tin. Thì các bạn phải hiểu, cái chuyện nam nữ là cái chuyện mà không ai cản. Cái chuyện đó là quyền tự do của mỗi người. Nhưng bạn bạn sinh ra một cái đứa bé thì bạn phải có trách nhiệm. Vì dẫu trong 1 tháng, 2 tháng hay hình thành 1 tuần hay 2 tuần, thì đó là một sự sống, một mầm sống. Nó không phải là một món đồ chơi hay một hạt đậu. Khoa học giải thích theo kiểu của khoa học, nhưng mà tâm linh thì nó là một sự sống, một hạt mầm. Mà bạn lấy đi cái sự sống của nó là bạn đã tước đoạt mọi thứ của nó. Nó là nhân duyên đối với bạn. Cho nên cái chuyện giữa nam và nữ trong thời hiện đại á, không có ai cấm hết. Bạn hiểu không? Không có ai cấm hết. Nhưng mà tại sao người ta lại làm ra những cái thứ như thuốc tránh thai, hay là những thứ phòng tránh cho người đàn ông trong quá trình làm chuyện đó? Để làm cái gì? Để phòng hờ cái chuyện mà sinh ra một đứa bé ngoài ý muốn. Đó là đạo đức của con người, chứ không phải là chuyện dẫn chơi. Khoa học có thể viết nó trong vòng một nốt nhạc, nhưng mà cái lương tâm của con người á, nó sẽ đi theo bạn suốt cả một cuộc đời. Cho nên đừng có nói chuyện khoa học là hiện đại, là thế giới, là phát triển. Nhưng phải nhìn về quá khứ, nhìn về cha ông, nhìn về nòi giống, nhìn về cái đạo đức để mà phát triển. Hiện đại đâu phải là hại điện mà muốn làm gì làm, thấy không? Hiện đại phải trong cái dòng khuôn khổ cho phép của con người, tình người, chứ không phải hiện đại quá rồi muốn làm gì làm không có được. Bạn có thể làm bất cứ gì, nhưng đừng ảnh hưởng đến một người khác là ok. Bạn có thể ảnh hưởng lên chính cơ thể của bạn, đó là bạn không biết giữ gìn. Đó vẫn là thế giới của người hiện đại, nhưng đã sinh ra một mầm móng trong cơ thể là phải có trách nhiệm với nó. Ok, thì câu chuyện hôm nay chỉ đến đây thôi. Các bạn thấy như thế nào về câu chuyện này và câu hỏi của bạn gái đó thì cho Tân biết trong phần bình luận. Nếu thích thì nhớ like, share và subscribe để câu chuyện của Tân đến với nhiều người hơn nữa, và kênh YouTube của Tân ngày càng lớn mạnh hơn. Chúc các bạn một kỳ nghỉ thật là vui vẻ bên gia đình của mình nha. Bây giờ thì bye bye, hẹn gặp lại các bạn câu chuyện ma của 5 giờ chiều mai. Bye bye.